Quyền Linh xin kính chào quý vị. Mỗi tuần trôi qua rất là nhanh, chúng ta gặp lại nhau để cùng gặp những mẹ chồng nàng dâu để chia sẻ những vấn đề mà người ta thường hay nói, đó là những vấn đề không bao giờ nói được. Mà trên chương trình Mẹ chồng nàng dâu chúng tôi sẽ nói được điều đó quý vị. Nói để rút kinh nghiệm, nói để chia sẻ, để lan tỏa tình yêu thương. Dạ đúng rồi. Và Mẹ chồng nàng dâu cũng xin được cảm ơn nhãn hàng Tràng Phục Linh Plus dành riêng cho đại tràng co thắt và hội chứng ruột kích thích đã tài trợ cho chương trình. Và bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ mẹ chồng nàng dâu đầu tiên. Kệ mẹ, nói kệ mẹ, con không làm là con không làm. Gia đình chồng em đông người thì mình cứ nghĩ đông là phải ăn nhiều. Ăn nhiều thì mình phải nấu nhiều. Sợ lỡ là nấu thiếu rồi sao? Xin mời. Rồi mời cô, mời em. Dạ chào cô, chào chị. Rất vui được chào đón cô với là em tham gia chương trình. Cô có thể giới thiệu về mình? Chào Quyền Linh, Dạ. chào Lê Lộc, Dạ. chào tất cả. Cô là Lê Thị Hồng Hoa, 54 tuổi. Cô ở Long Khánh. Con xin chào chú Quyền Linh, chào chị Lê Lộc và chào tất cả các quý vị khán giả đang có mặt ở tại trường quay. Con tên là Nguyễn Thị Huyền, Trâm Anh. Năm nay con 27 tuổi. Hiện tại con đang kinh doanh bánh cơm ở Phan Rang, Ninh Thuận. Cơm gà hả? Đúng rồi. Dạ. Và con đã về làm dâu của mẹ được 6 năm rồi ạ. Chị có em bé chưa? Dạ em có 2 bé. Bé lớn 4 tuổi là bé gái và bé trai mới được 7 tháng. Cái ngày đầu tiên mà cô gặp con dâu tương lai của mình á, cô có ấn tượng điều gì không? Ngày đầu tiên thì cô cũng không gặp nó, nhưng mà cô có nghe chú á. Chú bảo là ở nhà có cái con bé nào á, nó ngồi ở hè nhà mình. Thì cô mới hỏi con bé nào, bảo không biết, hỏi có quen không, bảo không. Về sau thì chú lại nói hình như bạn gái của ông Thăng hay sao á. Cái cô cũng nói trời ơi, thằng này mới học là cấp 2 à, còn bé mà đã có bồ rồi. Cô về cô cũng nói với chú là nó bé quá, xong chẳng biết là chú nói với thằng Thăng sao. Thế là không thấy nó xuống nữa. Một thời gian là vài năm sau vậy là về xin ba má cưới vợ. Thì năm đấy là cháu được 21 tuổi. Thì cô cũng đồng ý thôi. Nhưng cô biết là con bé ngày xưa từng ngồi vỉa hè nhà mình không? Đúng. Biết rồi luôn đúng không? Biết có một cô đấy thôi. Vậy chị có ấn tượng gì về mẹ chị không? Dạ tại vì hai vợ chồng em quen là mới học cấp 2 tức là lớp 8. Thế rồi bữa đấy trẻ con lắm. Vô tình có một lần chị ngang qua thấy ngồi trước nhà. Lúc đấy còn đang là bạn thấy ngồi trước nhà cái ủa nhà đây hả? Cái ông xã gật đầu vô nhà ngồi chơi phát một từ sáng cho đến trưa luôn. Là ngồi trong nhà chồng chơi vậy đó Ngồi hả? hè, ngồi với hè hai đứa ngồi Nhà bạn học chơi. ấy. À. Học cùng lớp hay sao? Ngồi nhà chơi từ sáng đến chiều rồi ba mẹ có thấy không? Trưa mới đến trưa thôi, chưa đến chiều. Mới đến trưa mà hồi đó là ông xã có cái nhiệm vụ là phụ gia đình là cơm nước. Mà ngồi chơi cái ông xã hai quá không có làm được cái gì hết. Thế là bố chồng cũng đến là nói thì không nói được, bực lắm. Cứ đi ra đi vô, đi ra đi vô mà cứ lườm chồng, lườm lên lườm xuống. Mà lúc đó thì em còn nhỏ vô tư quá, kệ. Anh chị chồng cũng bóng gió mà mình cũng kệ. Cứ tại vì một phần là do bạn em là con út. Ở trong nhà nhiều khi mình vô tư lắm, mình chẳng có bây giờ mình để ý làm gì cả. Làm chồng em cũng ngại quá. Rồi sau đấy là chồng em có nói là trời hôm nay về bị chửi quá trời luôn. Rồi có những lần sau nó cũng có tới, nhưng mà chỉ đến cổng thấy bố bạn đang đứng ở đấy. Chào cái hỏi là bác ơi con hỏi Thăng có nhà không? Là thấy bác sĩ có mặt xuống cái không có nhà. Rồi thôi tôi chạy không tới. Vậy là do lần đầu ra mắt nó không ấn tượng đó. Dạ vâng. Ngồi nguyên từ sáng đến trưa đó. Bị Nhưng mà nhắc nhở. má không có nhà, má đi suốt ngày. Đi từ sáng cho đến tối mới về. Nhưng mà khi mà tới đám cưới rồi thì cô có thấy con dâu mình được không? Lúc đầu thì về nhà nói chung ra nấu ăn thì cũng vụng về lắm. Cũng không biết nấu ăn. Nhiều lúc làm đồ ăn thì dầu mỡ là lung tung ra hết. Có nhiều lúc nấu, ví dụ như nấu một nồi lẩu, má còn nấu lẩu cho má ăn. Nấu một nồi lẩu thì không biết bao nhiêu gia đình ăn cho hết nữa. Trời ơi. Nói nhiều, ới là nhiều luôn. Nhà cô ăn có tí xíu à. Rồi khi cô cũng bảo là thôi từ nay trở đi không cho con đi chợ nữa. Con đi chợ con mua nhiều như vậy rồi ăn sao hết. Với là một phần này, tại vì mình không biết nấu ăn. Nhà thì không có phải nấu, tại vì khi ở nhà thì toàn bộ là ba mẹ làm hết. Đến khi xuống dưới nhà chồng, thứ nhất là thấy gia đình chồng em đông người thì mình cứ nghĩ đông là phải ăn nhiều. Ăn nhiều thì mình phải nấu nhiều. Lỡ là nấu thiếu là sao? Hai mẹ con hợp nhau về vấn đề gì nhiều nhất?
Hợp á thì mình nói cái gì nó cũng nghe, bảo cái gì nó cũng được. Nói nghe chung ra chưa chắc con đã dâu... hợp với cô. Không, con dâu cô biết. Nhiều Không, nó không. nghe cái gì nó nghe, nó phải chịu thôi, nhiều khi nó về nó sợ. Nó làm dâu nó phải sợ phải không? Dạ đúng Không, rồi. đúng rồi. Thích mua sắm cho mẹ lắm. Nhưng mà nghe thì nghe, nhưng mà có nhiều cái vấn đề cái bản tính mình ly hướng lắm. Có nhiều vấn đề mình không nghe là mình không làm. Nghe nhưng mà không làm. Vâng, kệ mẹ nói kệ mẹ, con không làm là con không làm. Rồi lúc đó sao, lúc đó cô biết điều đó không? Không. Thì cô cứ nói nó làm sao, tại vì cô cứ ở dưới chợ suốt ngày. Cô nói nó làm không làm kệ nó đúng không? Ở nhà ai làm cô không có biết đâu. Một phần á, nhà mẹ á, tuy là mẹ có con gái nhưng mà mẹ không có gần gũi với con gái nhiều cho lắm. Nên là khi mà thời gian đầu khi mà mình mới về á, tình cảm nó chưa có. Nhưng mà lúc như cái hôm mà mới cưới xong, cái hai vợ chồng em cũng ngồi nói với chồng là thôi, cái vấn đề mà cưới á, chắc chắn á, nhà mình á, cái điều kiện nó cũng không có được như nhà người ta, chắc chắn là má sẽ phải vay mượn. Nên là thôi giờ cái tiền mừng, thay vì mừng để em làm vốn cho vợ chồng mình làm ăn á, bây giờ thôi mình gửi lại cho má để má lo cái nợ nần cho đám đi. Hai vợ chồng mình còn trẻ, có sức khỏe, từ từ làm nó cũng được. Xong xuôi thay đồ trước khi mà lên xe để đi hưởng tuần trăng mật á, thì hai vợ chồng có vào và đưa cái số tiền mừng cho mẹ, rồi cũng nói như vậy với mẹ. Thế là lúc đấy mẹ em khóc. Khi mà mẹ em khóc á, là lúc đấy em mới biết rằng mẹ không khó tính. Đối với một người mà dễ khóc như vậy, dễ xúc động như vậy thì chắc chắn mẹ sẽ không khó tính. Đúng đó, mẹ mà như vậy thì mình dễ sống. Chỉ cần mình cố gắng. Có hay không là do mình chứ không phải là do mẹ. Mình cố gắng thì chắc chắn là sẽ được. Tự bản thân phải biết tạo để gần gũi với mẹ hơn. Như chẳng hạn như tối đến bình thường á, mẹ em đợt đấy bắt đầu tóc có tuổi, bắt đầu có tóc trắng. Nhưng bình thường là do chị gái chồng em và em chồng em, hoặc là có khi cũng có chồng em ngồi nhổ tóc cho mẹ. Bữa nay không, em về mà hết ngồi em dằn, tối nào cũng ngồi nhổ tóc cho mẹ hết. Hai mẹ con vừa ngồi nhổ tóc, ngồi coi phim, có khi mà ngồi mà ngủ luôn thì đập mẹ dậy, nhưng mà vừa ngủ chứ ngồi đi ngủ. Em kể mẹ em khóc rồi kìa. Thật sự là rồi cứ như vậy rồi. Ví dụ như nhà chồng em, tại vì các anh chị em cái tuổi nó gần nhau, có nhiều cái nó chưa có phần nề nếp. Và tự nhiên cái năm đấy mình thực chất là còn nhỏ, nhưng mà cái năm đấy Tết đầu tiên em nhớ rõ là năm đấy là Tết năm đầu tiên. Mùa Tết bận lắm. Tết nhà em bán hàng ở dưới chợ, có nhiều khi là những cái ngày Tết ấy ở luôn dưới chợ 11, 12 giờ đêm mới về mệt lắm. Nên khi những cái ngày Tết là tranh thủ ngủ. Nhưng mà cái Tết năm đấy đầu tiên em về, lễ lại sáng xong là em lùa hết mọi người dậy. Em lùa hết dậy rồi mời ba má ra bàn ngồi, các anh chị em quây quần lại để chúc Tết, chúc tuổi ba má, rồi mừng tuổi cho ba má. Ba má mừng tuổi lại cho các con. Thế là má em lại khóc. Má em rất là dễ xúc động, rất là dễ khóc. Từ đó mình đã nhìn thấy rằng má thật sự là một con người rất là yếu đuối. Cô khi mà con dâu mình đưa toàn bộ tiền cưới của nó cho mình đó, cô nghĩ sao mà cô khóc cô? Cô thấy nhiều nhà 3 cái đồng tiền người ta dành giật nhau ấy, còn con mình nó không có đồng nào mà nó đưa hết cho mẹ. Cô thấy thương con. Rồi cô xử lý sao với số tiền đó? Cô đâu có lấy đâu mà nó cứ bắt cô lấy thôi. Dạ. Cuối cùng có lấy không cô? Thì cô cũng lấy. Tại nó muốn cô lấy mà. Bắt đầu cô thương con dâu từ lúc đó đúng không? Thương lắm chứ. Nó bước vào nhà mình là mình đã thấy như con gái của mình. Nhưng mà giờ cái chuyện cái tính tình của cô với là con dâu có những điều gì không hợp với nhau không? Khéo trong cách cư xử, tính chính từ khi về làm dâu mẹ, và em cũng học được cái cách khéo đó của mẹ. Nếu mà nói đến những cái khúc mắc thì chỉ có một số thời gian ban đầu mình về thì mới làm dâu mẹ, không phải là mẹ ruột. Có một số cái thì mẹ làm nó không được như mẹ ruột, mình sẽ không được như nhà mẹ ruột, thì cũng thấy tủi thân. Những cái chuyện đó là chị đã từng chia sẻ với mẹ chưa? Dạ chưa. Chưa bao giờ em nói tới với mẹ. Vậy thì nhân dịp này chị có thể chia sẻ để mẹ giống như là mẹ hiểu mình hơn không? Dạ giống như là cái đợt em sanh em bé đầu tiên thì em sanh mổ. Rồi khi mà sanh xong thì mẹ em tại vì do bán tạp hóa không có khéo trong cái vấn đề chăm bà đẻ hay là chăm em bé sơ sinh đâu. Nhưng mà mẹ nói chung là trách nhiệm của người mẹ nên mẹ cũng đi lên dằn với bà ngoại, đuổi bà ngoại đi về, cứ để đấy để chăm cho. Thế là ngoại em thì do đã chăm cái giờ trước đó thì đến cái lúc đó cũng về muốn tắm rửa ăn cơm nước rồi mới lên. Thế
cái để lại cho bà nội chăm. Bà nội đi lên chăm cháu mà bà nội ôm thêm một đống sổ sách nữa. Một đống sổ sách nữa. Rồi mà mẹ ngồi mẹ làm sổ. Em thấy mẹ làm sổ em không nói gì hết, tại vì con còn ngủ mà mình thì vẫn đang nằm trên giường cái gì hết. Rồi mẹ làm sổ xong cái mẹ lăn ra mẹ ngủ luôn. Mà lúc đó thì em bé nó dậy và cần uống sữa. Mà em thì còn ngủ đau mà cũng không dám gọi mẹ dậy. Mình nghĩ chứ con dâu giờ sao dám gọi mẹ dậy để sai mẹ đi pha sữa giờ. Phải ráng bò dậy để mà đi pha sữa cho em bé. Cái tự nhiên lúc đó trong lòng cảm thấy tủi thân lắm. Bây giờ sao giá mà nếu mà có mẹ mình ở đây á thì chắc chắn mẹ mình sẽ không có để cho mình như vậy, không để cho mình bị đau đi xuống giường mà phải như vậy, chắc chắn mẹ sẽ làm. Cho đến khi mẹ em đi lên rồi mẹ em thấy như vậy, mẹ em cũng không có nói, biết mình buồn nhưng mẹ không có nói. Rồi mẹ đặt bỉm cái bé ra là một quanh rồi, cũng không thấy mẹ chồng hay luôn. Mẹ chồng mẹ ruột em cũng làm bầm. Lúc đó cảm thấy tủi và cảm thấy trời ơi làm sao thực sự lúc đó rất là tủi, rồi cũng nói với chồng. Mà thay vào đấy thì chồng em cũng biết và cũng nói với em là do mẹ là do cái người phải đứng ra lo cái kinh tế trong gia đình là chính, mẹ bán với chợ. Nhưng ngày xưa mỗi lần chăm con á cũng là do bố chồng em, nên mẹ sẽ không để ý được cái vấn đề chăm em bé nên mẹ không có biết, nên thôi em thông cảm. Không vì là mẹ em kinh doanh mệt quá, Dạ vâng. rồi tối về còn tính sổ sách nữa, đặt con số là cũng nguy hiểm lắm, cũng phải thông cảm cho mẹ chồng ha. Dạ, đó là cái thời gian đầu về sau này khi mà em nghỉ làm công ty rồi em về nhà không đi làm nữa, biết nhà em có người thì về để bán phụ cho mẹ và chị. Và mình nhìn thấy được bán hàng tạp hóa nó rất là cực, nhìn thấy được mẹ và chị cực như vậy, thế là mới hiểu ra là mình đã vô tâm như thế nào. Những cái ngày lễ trước đây mình đi chơi mà bị chửi, mình còn cảm thấy khó chịu. Và rồi cảm thấy là cái hôm mà ở trên bệnh viện mà mình có cảm tủi thân hay là mình trách móc mẹ trong lòng như vậy á, là mình sai. Thế từ đấy là thông cảm và thương mẹ và chị rất là nhiều. Có khi nào con dâu ngồi tâm sự với cô thế này chưa? Cô làm cô mệt lắm, cô về là cứ cô lăn đâu là cô ngủ đấy rồi. Dạ. Sao có một mình cô quần quật như thế, cô không chia sẻ cái công việc cho con cái trong nhà? Trời ơi, đâu có, nhà cô 2 hàng lận, 2 hàng tới 3 người bán mà cũng mệt lắm. Cô cứ từ 4 giờ rưỡi Rồi sáng. chú ở nhà đâu cô? Chú cũng phụ nữa. Chú có giúp cô được gì không? Sáng là 4 giờ sáng là hai vợ chồng dậy. 3 giờ là chú đã dậy rồi. Trời sao dậy sớm vậy cô? Dậy uống cà phê. Rồi bắt đầu 4 giờ gọi cô dậy. Vậy là hai vợ chồng 4 rưỡi là lên đi xuống chợ. Cứ làm như thế rồi sức khỏe sao cô? Là chú lại bị ung thư á. Chú bị ung thư nên là chú bây giờ cũng phải tranh thủ để tập thể dục. Lâu chưa cô? Chú bị được 2 năm. Bây giờ sức khỏe thế nào rồi cô? Thì nói chung cũng tạm tạm. Ung thư bao tử. Dạ. Giờ thì cũng tạm thôi. Không biết là 3 cái bệnh đấy thì không biết là nó làm sao. Trời ơi, nào lo gia đình rồi lo cho sức khỏe của chú nữa. Cô cảm giác có một mình cô gánh những cái điều đó? Không, cũng nhiều người gánh, còn cô nó gánh nữa chứ sao cô gánh nổi. Dạ. Nó mặc dù nó ở ngoài đấy vậy chứ mà nó không lo hết. Lo hết luôn hả? Mỗi tháng như vậy em về với bố mẹ mấy lần hả em? Trời ơi, Có khi em ăn về là mấy lần về luôn. như cơm bữa đến nỗi mà về đến nỗi bây giờ bị cấm không cho về nữa. Thì chúng mày về ít thôi, về tốn xong rồi đi đường xa rồi con thơ. Nói như vậy cô con dâu cũng có những cái tình cảm rất đặc biệt với gia đình đó Đúng rồi. ha, lo đủ thứ hết trơn á. Em có một kế hoạch gì cho gia đình của mình chưa? Dạ có chứ, vợ chồng em đến bây giờ làm mà ra mở quán á, cũng đã gần 3 năm rồi. Để dành thì cũng có để dành được, như bên nhà ngoại em á, lúc đầu không biết thì kêu vợ chồng để dành rồi. Tại sao ngay cả cái xe cũng không chịu mua mà đi, hay là không mua đất mua nhà. Chồng em không nói nhưng mà em lên tiếng, em tự bản thân em nói với chồng em kêu bây giờ ba má thứ nhất á là lớn tuổi yếu rồi, giờ muốn ba má mà về hưu á thì phải có một cái khoản cố định, phải có một cái khoản chắc chắn thì ba má mới dám nghỉ về hưu. Nên vợ chồng em bây giờ trước mắt đang làm hướng tới là muốn sửa cho ba má cái nhà. Không cần biết là sau này vợ chồng mình có được về ở với ba má hay không, nhưng mà trước mắt cứ phải sửa cho ba má cái nhà. Nên vợ chồng em bây giờ đang làm những cái khoản để dư của mình, không lo đến cho gia đình mình được, phải lo cho ba má trước. Hay quá, cô con dâu rất là tuyệt vời. Để xem chồng của em sẽ nói điều gì nha. Là người trung gian để gắn kết mẹ và vợ, thì chẳng biết trong thời gian dài học hành nấu ăn làm sao được bí quyết của ai mà bây giờ riết rồi mẹ vợ và mẹ chồng và con dâu còn thân hơn là mẹ và con trai nữa. Cái gì cũng tao nói cho mày nghe cái này, đừng có nói cho ai biết nhé.
Mẹ em không biết chăm em bé, nên khi vợ có thai và sinh con ở bệnh viện thì em cũng biết rồi đó, và cố gắng chăm sóc vợ, chăm sóc con thay cho mẹ. Nhưng cũng biết là vợ hơi buồn, nhưng chẳng sao, bây giờ khoảng cách giữa mẹ và vợ gần như là không còn. Mẹ và vợ quá tuyệt vời. Còn vợ nè, anh chỉ muốn dặn em là phải biết chăm sóc cho bản thân, biết tự ăn uống, tự chăm sóc sức khỏe. Còn về mẹ thì con không biết nói được gì hơn ngoài chữ tuyệt vời. Con yêu mẹ và vợ. Đó là chia sẻ của con trai. Hôm nay chúng ta đã nói ra những cái điều mà có thể chưa bao giờ mẹ con nói với nhau. Vậy thì trước mắt mọi người thì cô có muốn con dâu mình như thế nào với mình hay không? Thì cô cũng muốn con cái nó biết chăm sóc gia đình nó, rồi làm cái gì cũng hà tiện hà tặng để lo còn về sau. Vậy thôi. Thôi. Còn con dâu có muốn nói gì với mẹ chồng? Tại vì mẹ chồng em là một người sống nội tâm. Có nhiều vấn đề mẹ biết rằng mẹ rất là thương con cái nhưng mà không bao giờ mẹ nói ra. Mẹ có tuổi rồi thì thật sự là rất là muốn cho mẹ về hưu để Tết đến gia đình có thể quây quần vui vẻ, chứ cứ làm như thế này thì mỗi lần Tết đến tụi con về có mấy ngày à. Muốn họp gia đình thì mùng 2 Tết mẹ đi bán mất tiêu rồi. Xuống với nhà nội cũng không có ai hết, vợ chồng con rất là buồn bởi vì không có cảm nhận ra được cái tình cảm gia đình. Mình đi xa thì mình rất là muốn có được cái tình cảm gia đình ấy. Cô hứa với cháu gì đi? Thì mẹ cũng cố gắng bán thời gian để rồi nghỉ. Muốn ráng thời gian nữa mới nghỉ. Làm sao mà về hưu bây giờ được? Vẫn còn khỏe mà nhỉ. Không có làm khỏe. được mà. Nhưng sao cái tình lại... cảm là chính cô. Nó chứ không phải trích ra thời gian dành cho con cháu ha. Em có muốn hứa gì với mẹ không? Dạ, bây giờ biết chắc mẹ muốn mẹ kêu lên một thời gian nữa, nên bởi vậy vợ chồng con sẽ lại phải càng cố gắng để cho mẹ sớm được về hưu. Chắc chắn. Rồi hai mẹ con ôm chặt lấy nhau nào. Chúc cô thật nhiều sức khỏe, một phần quà dành cho hai người, và chúc cho gia đình hạnh phúc bền lâu. Ngoài phần quà từ chương trình, con cũng có phần quà dành cho cô, như là Natro Enzyme giúp ngăn ngừa tai biến đột quỵ, nguyên liệu từ Nhật Bản. Còn đây là phần quà dành cho chị là Natogen giải độc gan và tăng cường chức năng gan. Cảm ơn cô và chị đã đến với chương trình. Tôi cảm ơn hai chị. Có con cá lóc ở trong cái thùng, tôi gọi bảo làm thịt, chị dừng xoay xoay một rồi đấy. Tôi bảo này con ấy cần cái gì? Chị Hoàng ấy, chị đang làm sao cho nó chết mẹ.